Cựu Ngoại trưởng dưới thời Tổng thống Donald Trump, Cựu Ngoại trưởng thứ 70 của nước Mỹ, ông Mike Pompeo, đang phát biểu trước một cử tọa rất đông trong buổi tiệc của Đảng Cộng Hòa tiểu bang Maryland. Chúng ta tiếp tục nghe ông nói chuyện. I was not about to give up a single minute of that opportunity. No one could expect that they would get such a privilege in their life. You know, it was April of 2018, and I was briefing the presidency. I directly said, ông Mike Pompeo ngày hôm nay nhìn thấy có vẻ rất là ốm so với lại trước đây khi ông còn đang tại chức. Roger, sir. When I go see them, what would you like me to say? Tell them I want to come see them too, but I want you to go first. Ông nói chuyện không cần prompter, tức là không cần máy đọc. Có nhìn nốt ở dưới nhưng mà không dùng máy đọc, mà chỉ nói chuyện một cách rất là bình thường. Nãy giờ ông nói được cũng khoảng cỡ chừng 20 phút rồi. Nãy giờ ông đã nói qua nhiều cái đề tài, từ chuyện trong nước cho tới chuyện về Trung Quốc, rồi Afghanistan, Bắc Hàn, vân vân. There was a long pause, a drag on his cigarette, and some conversation between him and Kim Jong-chol, who was my counterpart. Ông kể lại câu chuyện Tổng thống Trump gặp với lại lãnh đạo Bắc Hàn Kim Jong-un ở Việt Nam đó. To the end of the carpet just before I hopped in the car, he said, "Does the president really want them to come back?" I thought that odd. You'll remember though, Otto Warmbier had returned home in a condition where he perished shortly after his arrival. Ông chia sẻ nhiều cái câu chuyện về vấn đề ngoại giao. And I said, "Yes, Mr. Chairman, the president is expecting that they will be with me." So I hopped in the car, went back to the airport, and I climbed up the stairs under that beautiful white over blue airplane, and my team said, "Sir, they came and brought some vans about 15 minutes ago." And a senior State Department official hopped in the vans and went off to we didn't know where. Ông kể cái thời điểm mà sau khi ông Trump bỏ đi ra khỏi hội nghị với lại ông Kim Jong-un mà không có được cái gì đó. It's still very emotional. It's still very emotional to me. They were ambulatory. They could walk around. Their health looked really good. When I got on the airplane, we flew back. We stopped in Tokyo so they could get on a medical aircraft to travel back that we had prepared. And I called the president and said, "Mr. President, I'm on my way. I'm out in North Korean airspace. We made good progress on your summit, but more importantly for today, I have 3 additional passengers that will be back in Washington with me." It was about 2 in the morning. Some of you would have seen it during Base Andrews. I walked in. My plane landed a couple minutes before theirs did, and there was the First Lady and all the cabinet standing there, and they gave me a big round of applause. That we're all so excited because we've done something great for those families and for our country. And the First Lady says to me, "What are you going to do next?" To which I responded, "I've been the Secretary of State for 2 weeks. I'm done. I'm out." I tell that story because these are the things that America can do when we have faith and we believe in ourselves and we're prepared to take risks and to work hard. Ông nói tôi kể câu chuyện đó là để vì tôi thấy rằng là điều gì mà Hoa Kỳ có thể đạt được khi mà thực sự là sẵn sàng mạo hiểm và sẵn sàng muốn làm cho nó đạt được công việc. Ông ấy nói rằng là những cái điều mà ông Biden làm thì chúng ta phải nhìn thấy và phải thắng trở lại cái Hạ viện. That you can impact the lives of Americans all across our country. Remember, people will be voting in less than a year. Right? Early balloting will begin sometime in September in many states. It's on top of us today.
it's time to get to work. It's time to get after it. You all here tonight are part of that. When I was CIA director, I met this guy who was one of my heroes, still is. He was one of our most successful CIA officers. He was a former Air Force special operator who had come to the CIA after about 10 years of active duty in the Air Force. And I knew that I needed to do some work with the team at the CIA, that it was a very different team than the one that I would want. Remember, John Brennan was my predecessor. Đúng rồi, có bạn nói là anh Ngô Tuấn Kiệt cũng có mặt. Anh Ngô Tuấn Kiệt đang ngồi cái bàn kế bên cạnh. Đó, anh đang đưa lưng ra ở góc phải của màn hình đó. So I can never forget, I said to him, we had a set of resumes in front of us and we had done some interviews, and I said, what do you think about this guy? And he said, Mr. Director, not a pipe hitter. What do you mean? He said, not a pipe hitter. They're pipe hitter. Pipe hitter is someone who just gets it done. There's a speed bump is never a mountain. They don't come back and ask questions. They understand the mission. They just get after it. And so this became our shorthand for the entire time. I'd look at him, he'd look at me, and he'd say, pipe hitter. And I want you all to go out and be pipe hitters. Ông khuyến khích mỗi người trong văn phòng này, trong văn phòng này, hãy ra để mà làm cho nó được việc cho Đảng Cộng Hòa đó. Hãy ủng hộ cho Đảng Cộng Hòa. Your national committee men and women and your chairman, pipe hitters. Congressman Harris, total pipe hitter. Có ông thượng nghị sĩ Harris ở đây. It's not true. The first time I ran was for my homeowners association board. It was the beginning of the end. My wife thought I was crazy. Ông ấy lần đầu tiên ông khi mà tranh cử một cái điều gì đó, không phải là tranh cử thượng nghị sĩ, hạ nghị sĩ, hạ viện, mà ông tranh cử cho một cái tranh cử để mà thắng một cái gọi là trong cái nơi mà ông ở đó, có một cái gọi là cái hội đồng quản lý nhà cửa đó. Và but be relentless. Never give an inch. They're not going to give an inch. Fight for the things that matter to you and your family. When you go to the school board meeting, be clear. Chào bạn MV cuộc sống Mỹ nhé. But make sure that they know that you've got the rage and fury of a parent who wants their kids taught the right things in the school and is going to demand it. I was pretty lucky too, as Secretary of State. I worked for an incredibly unique president who gave me every opportunity. Tôi đã từng được là may mắn là một ngoại trưởng làm việc dưới quyền của Tổng thống Trump. We were making sure America was secure, not attending fun climate change meetings in Brussels and Paris. We knew that the things we did impacted the lives of each and every one of you, and we never forgot it. Chúng tôi luôn nhớ rằng là những cái công việc chúng tôi làm là nó ảnh hưởng tới tất cả những cái đời sống của mỗi người của chúng ta. Chúng tôi không bao giờ quên cái điều đó. You all know this as well as I do here in Maryland. You all know that if you get it right, that what we will leave behind us, the thing that we will bequeath to our children and our grandchildren and our nieces and nephews and all the children of our friends, that we will leave behind a nation that was as great as the one that we had the incredible opportunity to grow up in. We can't mess it up. I am convinced we won't. For all the challenges, I've recounted a whole handful of them here tonight, for all the challenges that America faces, and for as difficult as this past 8 months have been under our leadership today, I remain convinced and committed to making sure that America has another 2.5 centuries of American greatness. Let's do this. Let's do this. Let's everyone in this room tonight hop in the car. If you're driving by yourself, great. If you're with your husband or your wife, pick up 2 or 3 tasks that you think you can do
to help move this conservative idea. Hãy làm cái điều này, hãy là coi như là mỗi người trong văn phòng này khi trở ra đó, hãy leo lên xe và hãy bàn bạc với lại người vợ, người chồng của mình rằng là những điều gì chúng ta có thể làm được để mà củng cố lại cái Đảng Cộng Hòa. Ông mà chấm dứt cái buổi nói chuyện với cái câu tôi chơi. Đó là cái văn phòng rất là đông người. Chào anh. Khỏe không anh? Đây là anh Ngô Tuấn Kiệt này, nãy giờ nhiều người đòi phải phỏng vấn anh Ngô Tuấn Kiệt. Anh Ngô Tuấn Kiệt có phát biểu gì cho mọi người vài câu không? Có nhiều người hỏi anh nè. ủng hộ Đảng Cộng Hòa. Alright, as everybody's enjoying finishing dinner, I'm just gonna Rồi xin tạm biệt. take care of a couple of closing items here. Please feel free to stay, eat, and enjoy yourselves. I want to recognize our sponsors tonight: the Chairman's Circle, Comcast, the Capital Circle sponsor AT&T. Hồi nãy có anh Ngô Tuấn Kiệt đến gọi là say hello với một số người rồi đó nha. And the Chesapeake Circle, Jackson Hayden, Andy Harris Ông for đang đọc Congress, những cái người gọi là and the Gaines and Company. là bảo trợ cho cái buổi hôm nay đó. These sponsors, they're very generous, and Và mọi many người of có thể them chú have ý been sponsors for many years, trên cái bảng này đó, our partnership. từ phải sang With trái these nhé. individuals, companies, Tôi lia sang trái, mọi người có thấy gì không ở đây không? Great partners in the state party. Mọi người có thấy cái gì đây không? Speaking of Congressman Harris, Congressman Harris and Dave Bossy and I are Đây chính là cái gonna have lunch logo with the của Lucky for our contest tonight. tổ chức VABA, And I'm gonna announce tức là Vietnamese that, American our Business capital Association, will be with Margaret Butler. còn có thể gọi là tiếng Việt là Hiệp hội Doanh gia We will Việt Mỹ, get her the information. là một Fun side hiệp note, hội của các she doanh is nhân a ở speaker thành phố San just Jose. today. Họ And cái also she's on the Anne Arundel County họ được mời tới đây và cái logo của họ được đặt ở trên này một cách rất trang trọng. And a couple of runner-up prizes with some gift packages from Reynolds Tea in Annapolis. Simon Molina Herrera is the winner of one of those, and Kenneth Socha is the winner of the other. So we are thankful to everyone who participated. Finally, as we're wrapping up here, we've got a video to kind of carry us out. And as I said, please feel free to stay, eat, drink, and socialize. And that's going to be the end of our formal program tonight. But we look forward to everyone socializing and staying for a little while longer. So thank you so much, everyone, for coming. Phần nói chuyện của ông Pompeo đã chấm dứt thì bây giờ đây họ sẽ chiếu một video, sau đó mọi người sẽ ở lại ăn tối cũng như là sẽ giao lưu với nhau. Các bạn hỏi là có Hoàng Duy Hùng không anh? Thì không có, không thấy anh Hoàng Duy Hùng ở đây. Tôi thấy có ông Ngô Tuấn Kiệt, ông David Dương là doanh gia, chủ tịch của hội VABA đó, và cũng có anh Victor Dương cũng là một thành viên của hội VABA. Hội VABA thì thực ra mà nói, hồi nãy tôi có phỏng vấn anh Victor đó, thì anh cho biết rằng là hội VABA không phải là một cái hội chuyên về Đảng Cộng Hòa, không phải như vậy, nhưng mà hội VABA là có nhiều nhân dân khác nhau
họ chỉ là người làm ăn, và họ thấy tất cả những cái đảng nào mà làm tốt cho người dân, làm tốt cho đặc biệt là giới doanh nhân thì họ ủng hộ. Phía nào họ cũng ủng hộ cả. Đó là dân làm ăn đó, phải như thế. Có lẽ là chúng ta sẽ tạm ngưng cái livestream ở đây. Xong rồi sẽ có một cái buổi phỏng vấn với anh Ngô Tuấn Kiệt trong lần tới. I'm live streaming right now. Yes. And then I'm gonna ask you a few questions. Okay. But we're gonna have a full interview later. Okay. Đây là những người ngồi chung bàn. Từ bên trái là anh Michael Alfaro. Cô what's her name again? Devin. Và anh Gary Luckner là một người rất là đặc biệt. Chúng ta sẽ nói chuyện với anh ấy. Anh ấy đang sản xuất nhiều cái máy thở đó. Chính là người mà nhà máy sản xuất bán để mà cái loạt 1.000 chiếc máy thở vừa rồi mà ông David Dương trao tặng cho Việt Nam, cũng như là 200 chiếc máy thở trước đó là chính do công ty này bán. Và họ có những cái kế hoạch rất là đặc biệt trong thời gian tới đối với Việt Nam. Bây giờ chúng ta hỏi vài câu đi, rồi chúng ta sẽ có một cái buổi phỏng vấn kỹ với anh ấy về sau. Okay, hold on. She's going to arrange It's going to be noisy, so we have to make it short. Okay. Introduce to us you and your beautiful partner over there. Myself is Gary Luckner. Devin, my fiance. We are with Aria, the medical company that supplies oxygen concentrators. We're so proud to be able to be the people that can that supply the oxygen concentrators to your country. Let me translate to my audience. Okay. And then we continue. We do it bilingual. Okay. Anh ấy giới thiệu, anh ấy và cô vị hôn thê của anh ấy là chủ một công ty sản xuất về cái máy gọi là tạo oxy. Rất là hân hạnh là anh ấy tham gia có mặt ở đây để mà làm trong một cái buổi này. Go ahead. So we believe by sending the concentrators over there, we're helping not just the people that are sick, but we're helping the healthcare workers to not be so overworked with people coming into the hospital. Do you want to translate that first? Yes. Anh ấy nói rằng là anh ấy rất là tự hào là có đóng góp vào cái phần mà 1.000 cái máy trợ thở, cái máy tạo không khí để mình gửi về Việt Nam đó. Thì không những nó giúp cho những người bệnh mà nó giúp cho những người gọi là những người nhân viên y tế để mà giảm thiểu cái sức gọi là chịu đựng của họ. Many people with COVID end up on ventilators because they didn't have the amount of oxygen that they needed to stay healthy. You need to have your oxygen levels 90% or higher. So with our oxygen concentrators being able to be used at home, if your oxygen levels fall because of COVID or any other lung disorder, the oxygen will keep your levels high enough and prevent you from going to the hospital and being put on a ventilator. Okay, it's gonna be too noisy. Anh ấy nói rằng là cái máy trợ thở của anh ấy tạo ra được cái loại không khí oxy đông đặc để mà có thể giúp cho nhiều người thở được dễ dàng hơn khi mà bị thiếu oxy khi mà họ bị Covid. Bây giờ cái tiếng nhạc nó quá lớn, chúng ta sẽ tạm ngưng ở đây. Rồi chúng ta sẽ nói chuyện với anh ấy khi mà tiếng nhạc nó nhỏ lại. Okay, give us a conclusion and then we're gonna come back. Our conclusion is we want to also help the economy in Vietnam, and we believe by opening up in Vietnam a manufacturing facility
it'll help more people afford units and help the Vietnam community in a whole. Tiếng nhạc rất là lớn cho nên tôi mới nói anh ấy là cho một cái kết luận rồi chúng ta sẽ nói chuyện sau. Anh nói ngay cái kế hoạch của anh ấy rằng là muốn gửi về Việt Nam máy, mà cũng còn muốn mở cái nhà máy ở Việt Nam nữa để mà có thể sản xuất được cái đó, cái loại máy thở này. Thank you very much for sharing with us. We're gonna talk more deeply about your plan. Absolutely. So you're gonna say something to our audience? Give it to her. So I don't have anything else. It's a great brand and we're looking forward to visiting soon. Alright, thank you. Thank you. Bây giờ thì tiếng nhạc nó quá lớn rồi cho nên chúng ta sẽ tạm ngưng cái buổi nói chuyện ngày hôm nay ở đây, và chúng ta sẽ có những cái livestream trong vòng thời gian tới, ngày lát nữa hoặc là sáng ngày mai. Xin chào mọi người.